Okay, so let's move to the preparation. So before, when we got cyanide in vial, it's freeze dry. So you need to mix it with normal saline. Khi chị nhận được cái lọ cyanide thì nó là một khô, do mình sẽ pha ra. Đây là thuốc xử lý. You can mix it differently. But the important thing is that you have to know how many cc of saline you will mix. Maybe the most common preparation will be 2.5 cc. Most commonly you use 2.5 cc of dilution of saline. Thì có nhiều cách pha loãng, nhưng mà thông thường chúng ta hay pha là 200 cc trong 200 cc saline. And if you use 0.5 saline, which means that in solution of 0.1 solution, you will have 4 units of cyanide in it. Khi chúng ta pha như vậy thì thường là mình sẽ được là 4 đơn vị trong 0,1 cc. But if you use different dilution, for example, if you use only 1 cc dilution, Từ đó nếu mà các bạn pha các khác, chẳng hạn như dùng chỉ có 1 cc thôi, which means you mix it in higher concentration. So in 0.1 cc, you will have higher number of cyanides, 10 units per 0.1 cc. thì khi đó nghĩa là mình tạo ra cái dung dịch có độ đậm đặc hơn, nghĩa là chỉ với thì trong 0,1 cc có đến 10 đơn vị. But if you mix with larger amount of saline, like 4 cc, it will dilute more. So which means in 0.1 cc you will have only 2.5 units. Ngược lại, khi các chị pha nhiều cái nước muối sinh lý hơn, chẳng hạn như 4 cc, thì mình sẽ có dung dịch nó loãng hơn, là 0,1 cc sẽ chỉ có 2 đến 5 đơn vị. What we need to focus on the different amount of saline used because of these. Next slide. Các chị cần phải chú ý đến cái cách pha này, bởi vì tôi sẽ nói ở cái này. If you use the higher concentration, for example, like 1 cc saline, in 2 units of cyanide, it will diffuse only 5 millimeter all around, release jet. But if you dilute it with very low concentration, 2 units can spread to 2.5 centimeter area. So if you want to inject, when you use higher concentration, it will diffuse only to small area. With lower area of concentration, diffuse more. Cho nên khi chúng ta mà pha chỉ mà 2 đơn vị trong 0,02 ml, thì cái khu vực mà cuốn phát tán ra sẽ rất là nhỏ. Trong khi chúng ta pha 2 đơn vị trong 0,08 ml, như là cái khu vực phát tán sẽ rộng hơn. What is the important thing of focusing on this issue? Cái điểm quan trọng của cái vấn đề này. So when you want to treat the muscle, so in fact when you want to treat this muscle that is very small, you don't need to use concentration that lower because it will spread out of the muscles. So when you treat smaller muscle that is very small, you can use higher concentration to make it focus only on the area that you want to treat. But if you want to treat larger area, for example, like hyperhidrosis, or on the forehead, or for top contouring, you want it to diffuse to the overall muscle. So better to use lower concentration so it can diffuse more and uniform. Cái lý do là khi mà chúng ta điều trị những cái cơ mà nhỏ, những cái vùng nhỏ thì chúng ta không có muốn thuốc nó lan rộng ra xung quanh, cho nên chúng ta nên dùng cái dung dịch mà pha loãng đậm đặc hơn. Tuy nhiên khi chúng ta muốn điều trị cái vùng rộng lớn hơn, chạy như cái đường về trán, thì ta nên dùng cái dung dịch mà pha loãng hơn. So personally, myself, I mix it with just only 1 cc, so make it higher concentration first. The reason is that if you mix with larger amount, you cannot take it out. But if you mix it with just small amount and you want lower dilution, you can mix more of the saline later on. Cá nhân tôi được pha trong một đơn vị trong 1 ml saline. Bởi vì nếu mà mình cần làm giao dịch loãng hơn thì mình chỉ việc cho nước thêm. Trong khi nếu mà ngược lại thì mình không có thể là rút nó ra được.
So here, only 3 indications that FDA approved of using cosmetic indication for botulinum toxin. It's the brown pearl, glabella frown line, crawfish line, and forehead line, which we will do the live demonstration later after finish this lecture. Đây là 3 cái chỉ định đã được FDA approve là để điều trị cái đường nếp nhăn. Thứ nhất là nếp nhăn giữa cái hai chân mày, cái vết chân chim và nếp nhăn trên trán. Okay, let's come to the basic of the treatment. The first one will be glabella frown line. For glabella, we focus on 2 muscles, procerus and corrugator. Đầu tiên là cái nếp nhăn giữa chân mày, nếp nhăn chân mày nó tạo ra bởi cái cơ trong mày và trong mặt cạnh. The origin and insertion of the procerus is shown in this slide. Anyway, it's originate from the bone. It's deep from the bone. So when you want to treat this muscle, you have to inject deep to the bone. Đây cái hình chúng ta thấy cái đầu tận cùng của cái cơ trong mày thì thường nó nằm bám sát vào xương ở sâu. Vì đó khi chúng ta muốn điều trị thì chúng ta phải chích sâu. If you inject too superficial, it will hit partially to the muscle. Do đó nếu mà chúng ta chích nông thì nó chỉ có tác dụng một phần trên cái cơ. And this is the muscle itself, so here. So this is the area that we inject. Đây là cái khu vực mà chúng ta sẽ chích, nó có đầu cơ bám vào đó. And the other one is corrugator. Và cái cơ kia là cái cơ co chân mày. The origin is also deep to the bone. So this is another muscle that you have to keep to the bone. Và cái đầu cơ cũng bám sâu vào xương, do đó chúng ta cần chích sâu. Let's see the clinical. So when you want to treat frown line, some doctor recommendation is just only 3 points here, 1, 2, and 3. But if the patient has really big muscle or has the lateral corrugator that function, you may need to add a little bit of it here. Mainly 4 to 5 units in the middle and just 2 units in the lateral. Đây là những cái điểm mà mình sẽ chích để điều trị cái nếp nhăn giữa hai chân mày. Thông thường thì chích khoảng 3 cái điểm ở giữa. Tuy nhiên đối với những bệnh nhân mà cái cơ chân mày cái đầu bên nó chuyển mạnh, chúng ta phải chích thêm 2 cái điểm ở hai phía ngoài. Thông thường thì 3 cái điểm giữa chích 4 đến 5 đơn vị và 2 cái điểm bên ngoài chích là 2 đơn vị. So this patient after treatment, she is trying very hard to frown, but you cannot see the line. Bệnh nhân này sau khi được chích thì cô ta đó đang cố gắng trong mày bệnh nhân thì không thấy cái đường trong mày. Another patient. Một bệnh nhân khác. See, completely blocked, no line at all. Nó là được block hoàn toàn, không có đường trong mày nữa, trong mày. This is another patient. Đây là một bệnh nhân khác. This one, she got at least 20 units for brown line, which is very high dose. Đây là bệnh nhân này đã được chích tổng cộng là 20 đơn vị, tức là cái liều rất là cao. But you see, even we use the high dose of toxin, she can still have some static line left. Mặc dù chúng ta đã dùng cái liều rất cao nhưng mà cô ta vẫn còn những cái đường nhăn, những cái đường đó đã cố định rồi. This is the other thing that you need to mention at evaluation, the patient first. So if the patient has static line already, which means even if she frown or not, the line is permanent. When you use botulinum toxin on her, that line will still be there. So if you can tell patient upfront that, oh, your line will still be, but it will be better, the patient will understand more and have the realistic expectation about the result of botulinum toxin. Đây là cái điểm mà mình phải chú ý khi mà giải thích cho bệnh nhân trong lúc đánh giá bệnh nhân. Thì nếu bệnh nhân đã có những cái đường static line, những cái đường cố định, nghĩa là bệnh nhân không có trong mày thì nó vẫn có những cái đường đó. Mình phải giải thích cho bệnh nhân là sau khi chích thì nó vẫn còn, mặc dù là nó sẽ trong sẽ khá hơn nhiều, và do đó bệnh nhân sẽ có những cái trong đợi phù hợp với thực tế hơn. And if she understands it, that is okay. But if she still tell you that, oh, I want to get rid of all these lines, you have to combine it with something else, such as fillers or lasers. Và nếu mà bệnh nhân hiểu điều này chấp nhận thì tốt. Và nếu bệnh nhân không chấp nhận và muốn xóa cho được những cái nếp này thì chúng ta phải kết hợp phương pháp khác như dùng filler là chất làm đầy hoặc là dùng laser. This is
this is another picture that which I always used to remind myself that muscle on face is really interact. When you block one muscle, other muscle can have hyperactivity. Đây là cái hình mà tôi vẫn thường nhắc mình là cái cơ trên mặt đó bây giờ chúng có tương tác với nhau. Khi mình block một cái cơ thì cái cơ khác nó sẽ có khuynh hướng là tăng hoạt động hơn. Look at her. When you try to block the medial corrugator, the patient still want to frown. So she tried to exercise the lateral corrugator. So you see her frown like that because she tried to use this muscle to push her frown down. Đây là cái trường hợp mình đã chích bút vào cái đầu trong của cơ trong này. Thì cơ bị mất hoàn toàn, tuy nhiên các đầu ngoài nó vẫn còn hoạt động. Do đó khi bệnh nhân trong này nó sẽ kéo cái chân mày lên. Another area that we can treat is profit. Một cái vùng khác chúng ta có thể điều trị là cái vùng chân chim. Or orbicularis oculi. Đây là cái cơ vòng quanh mắt. This muscle is very special. It's lying all around your orbital grid, but it's located very superficial. There is no connection to the bone. It will connect to the skin. Đây là một cơ đặc biệt, nó nằm ở quanh mắt của mình, tuy nhiên nó nằm rất là đông, không có bám vào xương mà lại bám vào cái da. Because it's very superficial, you don't need to inject like Lavella, not to the bone, not deep. The best injection shot here is do intradermal techniques. Do cơ này rất là đông, cho nên chúng ta không có phải chích giống như là chích cái cơ trong này là chích sát vào xương, mà chúng ta phải chích nông, nó là chích ở trong da. And because it's very superficial, intradermal injection is enough, and it can avoid complication because around your eyes it also has dilated vein all around. If you inject too deep, you can hit the vein, and the patient will lose for at least 2 weeks. So by using the intradermal injection, you can make the maximum efficacy and avoid complication at the same time. Và điểm chú ý là cái vùng bên mắt này nó có nhiều cái tĩnh mạch, do đó chúng ta cần chích đông, bởi vì nếu mà chích sâu thì nó có thể gây xuất huyết và kéo dài trong khoảng 2 tuần sau. Và đó các chị nhớ là chúng ta cũng chích trong da để có hiệu quả và tránh biến chứng. The muscle is all around here. So this is injection point 3 or 4, or maybe you can come inside here. Đây là cái cơ và tay chích khoảng 4 điểm bao, 4 điểm xung quanh, hoặc là vài điểm phía dưới nó. Okay, mainly I will inject only 2 units per site, per injection. So maybe 3 to 4, not more than that. Thường là tôi chích là 2 đơn vị mỗi điểm và 3 cho đến 4 đơn vị, không nhiều hơn. Oh, I'm not sure. I'm sorry. This is the line is not that good, but just want to show you some lines around periorbital line. You cannot be treated with botulinum toxin. For example, you can treat this profit here, but the line under the eyes like that, it will not respond well. Đây là các chị chú ý là đôi khi có những cái đường chúng ta không thể điều trị được, chẳng hạn như cái đường chân chim thì được, nhưng mà cái đường ở phía dưới mắt thì chúng ta không thể không có tác dụng. Because it's not created by orbicularis oculi. You know, when you smile, your cheek moves up. It contributes to this line. So it's not because of the orbicularis oculi, but it's caused from zygomatias major. Bởi vì cái nếp nhăn ở phía dưới mắt nó không phải là do cái cơ vòng quanh mắt tạo ra, mà nó do cái cơ ở gò má lớn khi mình cười á nó tạo ra. Do đó khi mà mình chích vào cái cơ vòng quanh mắt thì nó không có xóa được cái nhăn. If you want to erase this line, you have to block zygomatias major. But if you block zygomatias major, again, you will not be able to smile. So it is very weird. This is why you have to tell the patient upfront that you should not treat this line by botulinum toxin. Do đó thì nguyên tắc chúng ta muốn điều trị những cái nếp nhăn đó thì chúng ta phải chích vào cái cơ gò má lớn. Tuy nhiên khi chích vậy thì chúng ta lại bệnh nhân là không thể cười được, và do đó về kỳ cục. Do đó khi mà trước khi chích chúng ta nói cho bệnh nhân biết trước là mình không thể xóa được cái nếp nhăn đó.